Tách ra khỏi những dòng mainboard chuyên phục vụ cho game thủ, Gigabyte đã tạo ra một dòng mainboard Z590 đa dụng hơn rất nhiều, mà tiêu biểu là dòng Vision dành cho anh em vừa làm content và vừa chơi game. Thực ra thì sản phẩm Vision G mình mang đến cho anh em ngày hôm nay sẽ thiên hơn về dành cho game thủ một chút, nhưng điều đó không có nghĩa là Z590 Vision G không phục vụ được cho anh em làm việc. Tương tự như thế thì Vision D không chỉ phục vụ cho content creator mà khách hàng chơi game cũng có thể lựa chọn nó với một mức giá vô cùng hợp lý. Và ngoài hai chiếc mainboard tầm trung mang tên Vision, ở cuối video mở hộp nhanh này sẽ còn là chiếc Z590 AORUS XTREME, flagship hầm hố và đỉnh đám trong năm nay của Gigabyte. Nếu anh em chưa quan tâm đến sản phẩm Z590, ba con đến từ Gigabyte đang có mặt trước mặt mình đây, thì thôi cũng hãy cứ xem video này đi, bởi vì rằng là mình sẽ cố gắng làm cho nó chill nhất có thể. Nếu như anh em đã đặt câu hỏi cho mình là Sơn Dâu ở đâu rồi, thì Sơn Dâu đang trải qua những ngày tháng quan trọng nhất của cuộc đời, nhưng mà rồi Sơn Dâu cũng sẽ quay trở lại để phục vụ anh em sớm thôi. Và tranh thủ dịp này, cả mình và cả anh em hãy cùng mang tới những cái làn gió mới cho những cái video ở trên TNC Channel nhé. Vào video thôi. Màu trắng của Vision Z tạo nên vẻ ấn tượng của nó ngay khi anh em vừa nhìn thấy cái hộp. Ngoài chơi game thì bây giờ nhu cầu làm việc trên PC của anh em cũng là rất nhiều, nên Z590 Vision G đến từ Gigabyte đặt trọng tâm vào các PCIe slot dành cho các thiết bị như là VGA hay là SSD M2 để anh em render 3D và thực hiện các kết cấu phức tạp và độ phân giải cao, cũng như là tăng tốc độ đọc ghi lên mức tối đa có thể. Nhưng trước khi đi sâu vào nói các slot này, hãy cùng nhìn qua các thiết kế nền đen, họa tiết xám xen trắng ở heatsink và các chi tiết khác, và còn đó là màu tím gradient ưa nhìn, trung tính và đã mắt. Phải nói Vision G của Gigabyte là sản phẩm đạt được sự hài hòa giữa kiểu dáng và hiệu năng, với heatsink tạo pin array và heat pipe direct touch giúp quá trình tỏa nhiệt được tốt và ổn định. Đây là một dòng sản phẩm đặc biệt vì ở đây chúng ta có đến 4 giao tiếp M2, 3 khe dùng PCIe 4.0 và một khe 3.0 ở dưới cùng. Tất nhiên vẫn còn đó là khe PCIe 4.0 x16 dành cho GPU của anh em. Và như vậy có nghĩa là khi anh em phải nhét combo của mình sao cho đủ 20 làn PCIe 4.0 thì thường combo chúng ta lựa chọn sẽ là 16+4. Còn nếu anh em muốn dùng nhiều ổ cứng để tối đa tốc độ đọc ghi thông qua khe M2 thì hãy cân đối thật là phù hợp nhé. Ví dụ như bảo cứng mỗi ổ 4 làn thì đã là 12 rồi. Face nguồn của Z590 Vision Z thì không được Gigabyte chú ý đến nhiều. Và điểm trừ của chiếc mainboard này có lẽ là nó hỗ trợ Thunderbolt không được đầy đủ như những dòng cao hơn, nhưng nó lại có Vision Link, hỗ trợ chuyển dữ liệu vào video, hỗ trợ sạc 60W và rất nhiều sản phẩm khác. Theo như những thông tin đến từ Gigabyte, họ có cung cấp cho chúng ta một cổng USB-C chuẩn 3.2 hỗ trợ DisplayPort, và với công nghệ Vision Link nó có thể xuất được hình ảnh 4K từ những thiết bị kiểu như Wacom mà chỉ tốn của chúng ta có đúng một cọng cáp mà thôi, không cần cáp chuyển hay là cấp nguồn gì cả, rất là tiện lợi. Và ngoài khe PCIe 4.0 x16 và hai khe PCIe x8, chúng ta có ở đây là 4 khe RAM hỗ trợ tối đa lên tới là 32GB một khe, tức là chiếc main này hỗ trợ tới 128GB RAM ở một mức giá rất thoải mái, chỉ khoảng tầm 6 đến 7 triệu đồng thôi. Và cuối cùng là hai cổng USB 2.0 cắm chuột phím, 4 cổng USB 3.2, HDMI, DisplayPort và một cổng cáp mạng 2,5GB. Cổng LAN thường thì cũng chẳng có gì để chia sẻ nhiều, nhưng khi mà cổng 1GB cũng có phần nào cũ rồi thì mình thực sự thích cái cổng LAN này. Nhằm tới đối tượng người dùng chuyên nghiệp thì dòng Z590 Vision D cũng giống như các mẫu designer khác của Gigabyte, cho khả năng điều khiển của các designer và content creator là miễn chê. Nhưng điểm đầu tiên mà chúng ta phải ấn tượng với chiếc Z590i Vision D này là kích thước vô cùng nhỏ gọn, chỉ với mỗi chiều là 17cm mà thôi. Và đây cũng là kích thước tiêu chuẩn dành cho một main ITX bình thường. Anh em sẽ rất dễ nhầm sản phẩm này với người anh em của nó ở trên thị trường là Z590 Vision D ATX nếu như anh em không nghiên cứu kỹ. Nhưng mà ở đây phiên bản của chúng ta có Y nhá. Cách phân biệt dễ nhất chính là kích thước của chúng, và quả thật với kích thước là 17 x 17cm như thế này, thật khó có thể để lẫn Z590i Vision D với bất kỳ một sản phẩm nào khác có mặt trên kệ hàng của Gigabyte. Thoạt nhìn thì chúng ta sẽ thấy số slot mở rộng của Z590 ATX thường là nhiều hơn, từ quạt này, lighting, PCIe và module bảo mật. Thì vậy tại sao con Z590i anh em nhìn thấy trên màn hình lại có giá ngang hoặc hơn con Z590 ATX một chút? Vì thứ nhất, bản chất main ITX nói chung và Z590i Vision D nói riêng lại luôn dành cho những người cân bằng được không gian để nhét vừa VGA, tản nhiệt và luồng khí đối lưu ở trong máy. Đây là những đối tượng hoàn toàn riêng biệt rồi. Và thứ hai, dù chúng ta chỉ có một slot dành cho một CPU fan và 3 slot dành cho system fan và một PCIe X16 mà thôi, nhưng Z590i Vision D vẫn có đủ 6 cổng USB 3.2 và hỗ trợ Thunderbolt 4,
rất đáng nể cho một chiếc main hình vuông nằm gần như lọt thỏm trong lòng bàn tay của chúng ta. Chỉ có 2 khe DIMM, chúng ta chỉ có thể up tối đa là 64GB RAM DDR4 3200MHz, nhưng một chiếc main nhỏ gọn như Z590i Vision D lại đầy đủ tất cả các kết nối kiểu PCIe cũng có, M2, PCIe 3.0, 4.0 đều đủ cả. USB-C lại có 4 cổng SATA và đầy đủ toàn bộ các tính năng mà bản thường cũng có. Cực kỳ đa dụng với việc giúp chúng ta track được nhiệt độ, tốc độ quạt, flow rate của tản nhiệt nước vân vân tất cả các thứ. Thì tất cả những tính năng này là bạn có thể tìm thấy ở trên ATX bình thường. Thì mức giá của Z590i Vision D thực sự hợp lý cho những người quan tâm đến những cái không gian đặt máy nó nhỏ gọn nhất có thể, và đặc biệt là cổng LAN của chúng ta vẫn là 2,5GB nhé. Và giờ là đến phần của flagship Z590 AORUS XTREME. Đã là flagship thì đáng ra phải nói đến nhiều nhất, nhưng thú thật với anh em là chính những con flagship lại là những con chẳng có gì để bàn nhiều. Đơn giản Gigabyte đã gắn cho nó cái nhãn hiệu là the best for the pro rồi thì còn điểm gì để chê với nó nữa đây. Thiết kế đẹp, hiện đại và mạnh mẽ, hiệu năng tuyệt vời, thiết kế tản nhiệt ấn tượng, cổng kết nối đa dạng. AORUS XTREME hứa hẹn sẽ là một sản phẩm mà anh em có thể chọn nếu tài chính cho phép mà không cần phải suy nghĩ nhiều. Chúng ta có một power connector 24 pin, 2 power connector 8 pin ATX 12V, HDMI, 5 jack audio đầy đủ không thiếu thứ gì. Những tính năng đính liền với Quick Flash anh em có thể xem tại trang chủ của Gigabyte. Tất nhiên vẫn còn đó là sự xuất hiện rất quen thuộc của 4 DIMM slot DDR4, PCIe X16, X8 với X4 cùng 6 cổng kết nối SATA 6 gigabit một giây, 3 slot M2 cho cả CPU và chipset hỗ trợ rate từ 0 đến 10, 2 cổng USB Type-C ở mặt sau hỗ trợ USB 3.2 Gen 2, một USB Type-C Gen 2 X2 và tới 6 cổng Type-A 3.2 Gen 2 và 4 cổng USB 2.0 cũng như là 1.1. Tuy nhiên flagship mà giống với mấy con thường thì chẳng nói làm gì. Anh em có thể thấy 2 cổng Thunderbolt 4 USB-C ở đây hỗ trợ độ phân giải tối đa lên tới là 5120 x 2880 60Hz và audio lên tới 7.1. Bên cạnh cổng LAN 2,5GB thì chúng ta còn cổng LAN với cái tên đặc biệt là Aquantia cho tốc độ tới 10 gigabit một giây và vẫn đầy đủ ở đó là Bluetooth 5.2 và Wi-Fi 6E AX210. Như anh em đã thấy trong video vừa rồi thì 3 chiếc main của chúng ta là ở 3 tầm giá khác nhau và phục vụ cho 3 đối tượng khách hàng hoàn toàn khác nhau. Vậy thì không biết là suy nghĩ của anh em về 3 chiếc main này là như thế nào? Trong một cái video mở hộp nhanh như này thì đúng là mình chưa có gì nhiều để mình có thể chia sẻ với anh em được. Bởi vì trong cái bối cảnh là bọn mình cũng chưa được nói nhiều lắm về Intel CPU Gen 11 nữa. Và khi mình nói rằng là hy vọng anh em có được cái sự lựa chọn sơ bộ cho mình thì nó thực sự chỉ là những lựa chọn sơ bộ mà thôi. Chúc anh em một buổi tối chill chill bên gia đình, người thân và bạn bè. Còn bây giờ thì xin chào và hẹn gặp lại anh em nhé trong những video lần sau trên TNC Channel.